Vatican hay còn được gọi là Thành quốc Vatican là quốc gia nhỏ nhất thế giới cả về diện tích và dân số. Nó không chỉ nhỏ hơn bất kỳ một quốc gia nào khác mà còn nhỏ hơn thậm chí nhiều khu đô thị hay những khu vực hành chính ở Việt Nam. Diện tích của Vatican là khoảng 44 ha, tương đương với 0,44 km vuông. Vị trí thì nằm hoàn toàn trong lòng thành phố Roma, thủ đô của Italia. Vatican được bao bọc bởi những bức tường biên giới dài, tạo thành một thực thể độc lập về mặt pháp lý, nhưng lại là một ốc đảo nhỏ giữa lòng Roma. Dân số của Vatican chỉ dao động từ 800 cho đến 1.000 người, thời điểm cao điểm thì khoảng hơn 1.000 người một chút. Về mặt địa lý, Thành quốc Vatican nằm trên đồi Vatican, một khu vực đồi thấp với độ cao trung bình khoảng 60 m so với mực nước biển. Địa hình thì tương đối bằng phẳng, không có sông, không có hồ hay là những nguồn nước tự nhiên đáng kể. Với diện tích và dân số nhỏ như vậy, Vatican không giống một quốc gia bình thường mà giống một khu vực đặc biệt với chức năng tôn giáo và hành chính. Để dễ hình dung, hãy thử so sánh Vatican với một số khu vực đô thị hoặc những khu vực hành chính của Việt Nam. Vì Vatican chỉ có diện tích là 0,44 km vuông, ta sẽ chọn những khu vực nhỏ nhất để có thể dễ so sánh. Nhưng ngay cả như vậy, Vatican vẫn nhỏ hơn rất nhiều. Ví dụ như khu đô thị Phú Mỹ Hưng tại thành phố Hồ Chí Minh. Đây là một trong những khu đô thị hiện đại nổi tiếng của Việt Nam. Phú Mỹ Hưng có diện tích là 4,33 km vuông, tức là gấp khoảng 10 lần diện tích của Vatican. Và trong khu Phú Mỹ Hưng thì có đủ cả những khu dân cư cao cấp, trường học quốc tế, bệnh viện và có cả những con đường lớn như là đường Nguyễn Văn Linh. Hay như ngoài Hà Nội thì có Vinhome Smart City. Khu đô thị này cũng rộng lớn hơn rất nhiều, với diện tích khoảng 2,8 km vuông, tức là gấp hơn 6 lần Vatican. Khu đô thị này được thiết kế để phục vụ hàng chục nghìn cư dân, dù con số chính xác có thể thay đổi tùy theo giai đoạn phát triển. Nhưng với quy mô lớn như vậy, dân số dự kiến của Vinhome Smart City có thể lên đến 50.000 người cho đến 100.000 người khi hoàn thiện toàn bộ các phân khu. Như vậy là dân số gấp từ 50 lần cho đến 100 lần Vatican. Thế nên, kể cả khi so với các đơn vị hành chính hoặc là khu đô thị tại Việt Nam, thì Vatican vẫn nhỏ hơn đáng kể. Dù nhỏ bé, nhưng Vatican được tổ chức rất chặt chẽ để phục vụ mục đích tôn giáo, văn hóa và hành chính. Ta có thể chia không gian của Vatican thành các khu vực chính như sau. Đầu tiên là quảng trường Thánh Peter. Đây là khu vực công cộng lớn nhất, nơi hàng triệu tín đồ và du khách tụ họp tại các dịp lễ lớn. Diện tích quảng trường này khoảng 2,4 ha, chiếm một phần đáng kể trong tổng diện tích của Vatican. Tiếp đó là nhà thờ Thánh Peter, nhà thờ hoành tráng nhất thế giới về mặt nội thất, với diện tích bên trong khoảng 2,3 ha. Nhà thờ này là trung tâm tôn giáo của Vatican và là nơi diễn ra nhiều nghi lễ quan trọng. Cung điện tông tòa là nơi ở và làm việc chính thức của giáo hoàng. Hay bảo tàng Vatican là một hệ thống bảo tàng với các phòng trưng bày trải dài, chứa đựng hàng nghìn tác phẩm nghệ thuật. Và tiếp nữa đó là vườn Vatican. Đây là khu vực xanh với các khu vườn được chăm sóc kỹ lưỡng, đài phun nước và một số công trình nhỏ. Tất cả những khu vực này được gói gọn trong diện tích 0,44 km vuông và nếu đi bộ vòng quanh Vatican, bạn chỉ mất có một vài chục phút mà thôi. Diện tích không chỉ là điều thú vị duy nhất của Vatican, mà điều thú vị lớn hơn của Vatican còn nằm ở việc Vatican là quốc gia không có công dân chính thức nhưng quyền lực thì số 1 thế giới. Với dân số chỉ khoảng từ 800 cho đến 1.000 người, thậm chí là nhiều hơn một chút, trên 0,44 km vuông, thì Vatican có dân số rất thấp. Tuy nhiên cần lưu ý rằng dân số Vatican không cố định và không phải là một cộng đồng dân cư thông thường và họ không là công dân chính thức. Trước hết, để hiểu tại sao người ta hay nói Vatican không có công dân chính thức thì chúng ta cần nhìn lại cách mà các quốc gia khác định nghĩa về quốc tịch. Thông thường ở Việt Nam hay nhiều nước khác, một người được coi là công dân nếu họ sinh ra trên đất nước đó hoặc cha mẹ họ là công dân của nước đó. Quốc tịch thường mang tính vĩnh viễn, gắn liền với một người từ lúc sinh ra cho đến khi qua đời, trừ khi họ nhập quốc tịch của nước khác. Nhưng ở Vatican, mọi chuyện lại hoàn toàn khác. Vatican không có khái niệm công dân chính thức theo kiểu cố định như vậy. Thay vào đó, quyền công dân ở đây được cấp dựa trên vai trò và nhiệm vụ của một người trong giáo hội hoặc bộ máy quản lý của Vatican. Nói một cách đơn giản, nếu bạn làm việc ở Vatican, ví dụ như là làm linh mục, hồng y hay làm nhân viên hành chính, thậm chí là thành viên của vệ binh Thụy Sĩ, thì bạn được coi là công dân Vatican. Nhưng khi bạn không làm việc ở đó nữa, cái quyền công dân này cũng biến mất luôn. Nó chỉ là một tấm thẻ tạm thời và hết hạn thì thôi. Để hiểu rõ lý do, chúng ta cần nhìn vào bản chất của Vatican. Đây không phải là một quốc gia kiểu thông thường, nơi người ta sinh sống, lập gia đình rồi sinh con đẻ cái và xây dựng cộng đồng. Vatican là một nơi rất đặc biệt, vừa là một quốc gia có chủ quyền, vừa là trung tâm tinh thần của giáo hội Công giáo toàn cầu.
Thế nên, Vatican tập trung vào việc duy trì một đội ngũ nhân sự để vận hành các hoạt động tôn giáo, ngoại giao và hành chính. Những người được coi là công dân ở Vatican thực chất là những người đang đảm nhiệm một công việc hoặc một vai trò cụ thể nào đó trong hệ thống của Vatican. Ví dụ, đó là giáo hoàng, người đứng đầu giáo hội, tất nhiên phải là công dân của Vatican. Đó là các hồng y, các linh mục, các tu sĩ đang sống và làm việc tại Vatican. Đó là nhân viên của các cơ quan tại Vatican, từ người quản lý tài chính đến những người chăm sóc vườn hoa. Và đó là lực lượng vệ binh Thụy Sĩ, những người bảo vệ Vatican và giáo hoàng. Khi những người này đã rời Vatican vì nghỉ hưu, vì chuyển công tác hay vì bất kỳ một lý do nào, họ thường mất quyền công dân Vatican và trở về với quốc tịch gốc của mình. Để hiểu rõ hơn thì hãy hình dung một câu chuyện như thế này. Có một anh chàng tên là Hải Thanh chẳng hạn, một người được tuyển vào làm nhân viên hành chính tại Vatican. Anh này phụ trách quản lý tài liệu trong một văn phòng nhỏ bên cạnh nhà thờ Thánh Peter. Khi bắt đầu công việc, Hải Thanh được cấp quyền công dân Vatican và một cuốn hộ chiếu Vatican để sử dụng trong các chuyến công tác quốc tế. Anh cảm thấy rất tự hào vì không phải ai cũng có cơ hội được coi là công dân của một nơi đặc biệt như vậy. Hải Thanh làm việc tại Vatican trong vòng 10 năm, ngày nào cũng đi qua quảng trường Thánh Peter, thỉnh thoảng còn được gặp giáo hoàng trong các buổi lễ lớn. Nhưng đến năm thứ 11, anh quyết định nghỉ việc để trở về đất nước của mình, lập gia đình và mở một cửa hàng nhỏ ở quê, kiêm luôn làm YouTube. Khi rời Vatican, Hải Thanh sẽ phải trả lại hộ chiếu Vatican và cái danh công dân Vatican của anh cũng kết thúc. Từ đó, anh chỉ còn là công dân của nước sở tại. Câu chuyện này cho thấy quyền công dân của Vatican không phải là một thứ cố định hay vĩnh viễn, mà chỉ tồn tại trong một thời gian khi một người phục vụ tại đây. Một chi tiết thú vị nữa là Vatican vẫn có hộ chiếu hẳn hoi, nhưng số lượng thì lại cực kỳ ít. Hộ chiếu Vatican được cấp cho những người được coi là công dân, chủ yếu là giáo hoàng, các hồng y như đã nói, và một số nhân viên ngoại giao. Người ta ước tính chỉ có vài trăm cuốn hộ chiếu Vatican đang lưu hành trên thế giới, khiến nó trở thành một trong những loại hộ chiếu hiếm nhất trên hành tinh. Hộ chiếu Vatican thì có bìa màu đỏ đậm, in hình huy hiệu của Vatican với hai chiếc chìa khóa vàng và bạc, biểu tượng của quyền lực giáo hội. Tuy nhiên, hộ chiếu này không được dùng như hộ chiếu thông thường để đi du lịch hay định cư. Nó chủ yếu phục vụ cho những chuyến công du đặc biệt. Thực tế, giáo hoàng dù có hộ chiếu Vatican thường không cần dùng đến nó. Với tư cách nguyên thủ quốc gia và lãnh đạo tinh thần của hàng tỷ người, ông được tiếp đón ở mọi nơi và không cần phải xuất trình giấy tờ gì nhiều. Một lý do nữa khiến Vatican không có công dân chính thức theo kiểu truyền thống bởi vì ở đây gần như không có ai sinh con. Phần lớn người sống ở Vatican là linh mục, tu sĩ, những người thường đã cam kết sống độc thân theo luật của giáo hội Công giáo. Còn những người không độc thân như một số nhân viên hành chính hay vệ binh thì cũng không lập gia đình ngay tại Vatican. Họ thường sống ở trong những khu công cộng hoặc các khu nhà đặc biệt, và nếu có con cái, họ thường sinh ra ở ngoài Vatican, ví dụ sang Ý để mà sinh. Vì vậy không có chuyện sinh ra ở Vatican thì tự động trở thành công dân như ở nhiều nước khác. Mà kể cả nếu có ai sinh con ở đây đi chăng nữa, một trường hợp cực kỳ hiếm, thì đứa trẻ cũng không được tự động cấp quốc tịch Vatican. Quốc tịch của đứa bé sẽ theo cha mẹ, thường là người Ý hoặc là một quốc gia khác. Hãy thử so sánh với những nước khác để thấy được sự độc đáo của Vatican. Ở Mỹ, nếu bạn sinh ra trên đất Mỹ, bạn sẽ trở thành công dân Mỹ theo luật, được gọi là quyền theo nơi sinh. Ở Việt Nam, nếu cha mẹ bạn là người Việt Nam, bạn sẽ tự động là công dân Việt Nam theo quyền huyết thống. Nhưng Vatican không áp dụng cả hai luật này. Họ không quan tâm bạn sinh ở đâu hay cha mẹ bạn là ai. Điều duy nhất họ quan tâm là bạn có làm việc cho Vatican hay không. Nếu có, bạn là công dân. Nếu không, thì thôi. Ngay cả khi so với những quốc gia nhỏ khác như Monaco hay Liechtenstein, Vatican vẫn khác biệt. Monaco có dân số khoảng 40.000 người và có công dân chính thức, có hộ chiếu, hộ khẩu rõ ràng. Còn Vatican thì không có những thứ đó. Họ chỉ cần một đội ngũ đủ để vận hành bộ máy, và quyền công dân là công cụ để hỗ trợ cho mục đích đó. Giờ lại có một câu hỏi được đặt ra. Giáo hoàng, với tư cách là nguyên thủ quốc gia của Vatican và lãnh đạo tối cao của giáo hội Công giáo, có được coi là công dân Vatican hay không? Câu trả lời là có, nhưng theo một cách rất đặc biệt. Giáo hoàng được cấp quyền công dân Vatican suốt thời gian tại vị, và ông cũng được cấp một cuốn hộ chiếu Vatican dành riêng cho nguyên thủ quốc gia. Tuy nhiên, điều thú vị là giáo hoàng hiếm khi cần sử dụng đến hộ chiếu này. Bởi vị thế của mình, ông được tiếp đón ở mọi nơi trên thế giới mà không cần các thủ tục thông thường. Khi một người được bầu làm giáo hoàng, ông thường từ bỏ quốc tịch gốc về mặt biểu tượng, như trường hợp của giáo hoàng Francis, người Argentina, trở thành công dân Vatican kể từ khi nhậm chức vào năm 2013. Nhưng nếu một giáo hoàng thoái vị như giáo hoàng Benedict vào năm 2013,
ông vẫn có thể giữ hộ chiếu công dân Vatican như một sự tôn kính đặc biệt, dù điều này không phải là một luật cố định. Vậy với vị thế độc đáo của mình, liệu Giáo hoàng hay Vatican có thể được coi là thực thể sở hữu quyền lực mềm số 1 thế giới? Quyền lực mềm hiểu đơn giản là khả năng gây ảnh hưởng thông qua sự thu hút và thuyết phục thay vì sức mạnh quân sự hay kinh tế, là một điều mà Vatican thực sự đã tỏa sáng. Vatican có ảnh hưởng tinh thần rộng lớn nhờ giáo hội Công giáo với hơn 1,3 tỷ tín đồ trên toàn cầu, ước tính chiếm khoảng 17 cho đến 18% dân số thế giới. Giáo hoàng với vai trò lãnh đạo tinh thần có thể định hướng tư duy đạo đức và xã hội của hàng tỷ người thông qua các thông điệp về hòa bình, biến đổi khí hậu hay bất bình đẳng. Ngoài ra, Vatican còn đóng vai trò ngoại giao quan trọng, duy trì quan hệ với hơn 180 quốc gia và từng làm trung gian hòa giải trong các sự kiện lớn như giữa Cuba và Mỹ vào năm 2014. Tất cả những điều này làm cho Vatican trở thành một trường hợp độc nhất vô nhị trên thế giới. Một quốc gia nhỏ bé, không có dân số cố định theo kiểu thông thường, nhưng lại ảnh hưởng sâu rộng đến hàng tỷ người thông qua niềm tin và văn hóa. Hệ thống quyền công dân của họ, dù kỳ lạ, lại hoàn toàn phù hợp với sứ mệnh của một trung tâm tinh thần toàn cầu như Vatican. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.